Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của Nam. Hôm nay thì chúng ta sẽ làm một chiếc bánh chân trâu đường đen vị chả ô long. Chiếc bánh này thì sẽ không cần đến lò nướng. Cốt bánh của nó thì sẽ là vị chả ô long, phủ lên trên thì sẽ là một lớp kem custard của ô long và thêm rất là nhiều chân trâu ở bên trên nữa, nhìn nó sẽ siêu ngon luôn. Thế nên mọi người hãy cùng làm với tôi nha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cần làm phần chân trâu đường đen trước nha. Nói đường đen trong ngoặc bởi vì hôm nay thì mình không mua được đường đen, thế nên thực tế là mình dùng đường nâu. Cơ mà vị của nó thì cũng ngon cực con ấy. Kiểu mọi người biết cái cảm giác khi mà ăn bánh rán mật ấy, xong cái lớp đường mật ở bên ngoài không? Thì cái chân trâu của chúng ta vị nó sẽ gần như là như thế á. Cách làm chân trâu hôm nay thì cũng rất là đơn giản thôi. Sau khi mà mọi người đã trộn hết tất cả phần bột năng với bột cacao thì mình sẽ đun một cái nồi nước, và nước này nó phải sôi nha, thì mọi người mới bắt đầu đổ từng thìa một vào vô cái phần bột năng lúc đầu, và sau đó thì chúng ta cứ trộn đều thôi. Mọi người cứ đổ dần dần như thế này và trộn cho đến khi mà ra được một cái khối hòa quyện là được. Có một chút lưu ý là khi mà chúng ta đổ nước vô phần bột này thì có khả năng là bột nó chưa hút hết cả nước ấy. Thế nên khi mà mọi người đổ khoảng giữa chừng thì hãy nhồi nó qua một lần nha. Một thời gian trộn thì cái khối bột của mình nó đã bắt đầu chuyển màu sang cái màu cacao hơn một chút đấy. Giờ thì mình sẽ tiếp tục nhồi cho đến khi cái khối này không còn một chút bột trắng nào nữa. Và trong cái quá trình mà mình nhồi ý, thì khối bột nó cũng bắt đầu trở nên dai và dính hơn một chút. Ở bước này thì mình cũng bắt đầu nhận ra là mình bắt đầu cho hơi nhiều nước quá rồi ấy, thế nên cái khối bột nó mới lỏng như thế này. Thế nên mình cứ tiếp tục cho thêm bột năng vào nhồi thôi. Cơ mà cho dù mình có cho thêm bao nhiêu bột năng đi chăng nữa thì nó vẫn cứ dính như thế này đấy. Thế nên cuối cùng thì mình đã có một quyết định vô cùng sáng suốt luôn, là mình sẽ đun lại cái phần hỗn hợp này, bởi vì có khả năng là cái phần bột của chúng ta ấy, bây giờ thì nó đã bị nguội quá. Thế nên khi mà bột năng mà nó nguội quá thì nó sẽ không hấp thụ thêm bất kỳ một cái thứ gì nữa. Thế nên chúng ta sẽ cần phải đảo nó qua một vài lần cho đến khi mà nó bắt hơi dính dính một chút, và cái khối bột của chúng ta nó chỉ hơi nóng nóng lên một chút thôi, kiểu nó ấm ấm lên ấy, thì chúng ta có thể nhồi nó dễ hơn. Sau khi mà đảo xong thì cái khối bột của mình lúc này nó đã bắt đầu dẻo hơn và nó đã không còn quá là dính nữa ấy. Nó vẫn hơi dính dính một chút thôi, còn mà nó không dính như trước nữa. Và mình sẽ tiếp tục cho thêm một chút bột năng. Cái khối lượng bột năng này thì mình cũng không có liều lượng cụ thể đâu. Mình chỉ cho đến khi mà thấy được một cái khối bột của mình nó không còn dính nữa ấy. Và mình cứ nhồi thôi cho đến khi ra được một cái khối nó dẻo dai, và kiểu khi mà kéo ra như thế này nó không bị đứt là được nha. Và đây là khối bột cuối cùng mà mình thu được, kiểu nhìn mặt nó rất là mịn và kiểu nó rất là dễ để thao tác luôn. Mình sẽ chia cục bột này ra làm 4 lần để mà có thể dễ tạo hình hơn. Những cái phần bột mà mọi người sau khi cắt ấy mà chưa sử dụng tới thì hãy để nó trong một cái túi và bọc nó lại để mà không bị tiếp xúc với không khí thì bột sẽ bị khô nha. Giờ thì mình sẽ lăn nó ra thành những cái thanh dài như thế này để mà cắt dễ hơn. Cái bước lăn này thì cũng sẽ là một bước để kiểm chứng xem cái bột của mọi người đã đạt chưa. Kiểu nếu mà chúng ta có thể lăn một cách dễ dàng mà khi mà lăn ấy thì cái bột nó không bị nứt hay là vỡ thì như thế là bột đã đạt rồi nha. Giờ thì mình sẽ chia nó ra thành những cái hình cục như thế này. Mình sẽ rắc thêm một chút bột năng để mà cho cái phần chân trâu này nó không dính lại với nhau, và sau đó thì cứ nặn và lăn tròn thôi. Mình thấy trên mạng họ chỉ là kiểu lăn bằng cái bàn tay như thế này thì sẽ nhanh hơn, còn mà sẽ nhanh hơn đâu. Và sau một thời gian vừa lăn vừa coi Sex Education thì mình đã có một hộp chân trâu như thế này. Mình sẽ cho thêm một chút bột năng nữa để mà có thể bao phủ hết tất cả. Ôi dồi ôi. Thì như đã nói, mình sẽ cho thêm một chút bột năng và sau đó thì dây đều cái hỗn hợp này để mà cho các cái chân trâu ấy nó có một lớp bọc ở bên ngoài. Thì cái lớp này sẽ giúp cho chân trâu của chúng ta không bị dính lại với nhau. Đối với phần nước luộc chân trâu thì chúng ta phải đợi cho nước sôi thật là sôi như thế này thì chúng ta mới bắt đầu được thả vào nha. Và khi mà mình vừa mới thả vào, mình sẽ lấy một cái thìa để khuấy để mà chắc chắn là cái phần chân trâu này nó không bị dính xuống dưới đáy ấy. Mình đã làm thử một lần mà bị dính dưới đáy và sau đó nó chảy thôi, nó không chín một chút nào luôn ấy. Sau khi mà thả hết tất cả chân trâu vào thì mình sẽ đảo nó thêm một lần nữa để mà chắc chắn là không có một cái chân trâu nào bị dính, và sau đó thì luộc nó trong lửa vừa trong vòng khoảng 12 phút. Sau 12 phút thì phần chân trâu nó bắt đầu chìm xuống dưới đáy ấy, như thế là đã chín rồi. Mình sẽ ủ nó thêm 20 phút nữa để mà chắc chắn là chân trâu chín từ bên trong ra bên ngoài. Sau thời gian ủ thì mình sẽ tiến hành chắt hết tất cả phần nước này ra, và sau đó thì bỏ cái phần chân trâu này vô một cái âu nước lạnh ấy. Cái bước này thì sẽ giúp cho chân trâu của chúng ta giòn hơn và nhìn nó cũng sẽ đẹp hơn một chút đấy. Và như thế là phần chân trâu của chúng ta đã hoàn thành rồi. Giờ thì mình sẽ đi làm một cái sốt để mà cho phần chân trâu này nó đẹp hơn nha. Đầu tiên thì mình sẽ bỏ cái phần chân trâu này vô một cái nồi, cho nước cũng như là đường nâu vô. Thực chất ấy, cái sốt này nếu mà làm với cả đường đen thì nó sẽ thơm hơn, còn làm với đường nâu thì nó cũng được ấy, cơ mà mùi nó sẽ hơi kỳ kỳ. Để mà ăn ra thêm một chút màu nó kiểu nâu nâu được kiểu đường đen thì mình đã cho thêm một chút nước được bánh trung thu còn thừa vô. Cái bước này thì không quan trọng đâu nha, mọi người cho cũng được không cho cũng được. Và đây là sốt của chúng ta sau khi mà thu lại được. Phần chân trâu sau khi mà đã luộc thì mọi người hãy bảo quản nó ở nhiệt độ phòng nha, đừng để nó trong tủ đông không thì nó sẽ bị cứng đó. Rồi thì chúng ta sẽ đi làm cốt bánh bông lan vị chả ô long nào. Đầu tiên thì trong một cái âu mình sẽ đánh tan phần lòng đỏ trứng, và sau đó thì cho dầu ăn cũng như là sữa tươi vô, và cuối cùng thì trộn đều hỗn hợp.
Hôm trước thì trong một cơn vật vã trà Phúc Long, mình đã lên mạng và sau đó thì mua một gói như thế này. Và kiểu trà Phúc Long lúc nào cũng thơm luôn ấy, nhất là trà ô long ấy, thơm khủng khiếp ạ. Nếu như hạt trà của mọi người mà nó kiểu mịn và nhỏ như thế này thì mọi người có thể cho trực tiếp luôn vào với cả hỗn hợp như thế này nha. Và chúng ta sẽ trộn đều cái hỗn hợp này cho đến khi nó bắt đầu đặc lại như thế này là được. Công thức bánh bông lan của ngày hôm nay của chúng ta là một công thức kiểu bông lan bất bại ấy. Trong thành phẩm của nó thì sẽ có khá là ít chất lỏng, như kiểu cái lượng dầu và lượng sữa ấy, nó sẽ khá là ít. Lượng chất lỏng ít này thì sẽ làm cho bánh của chúng ta nó sẽ kém mềm và ẩm hơn cơ, mà bù lại ấy, thì khi mà chúng ta hấp thì cái khả năng nó thành công sẽ cao hơn vì kết cấu nó sẽ cứng cáp hơn đấy. Chúng ta sẽ cần đánh bông làm tròn trứng cho đến khi ra được một cái chóp mềm, kiểu nghiêng cái bông mà nó không di chuyển quá nhiều là được nha. Sau khi mà đánh bông thành công thì mình sẽ cho 1/3 lượng lòng tròn trứng vô cái hỗn hợp lòng đỏ lúc đầu. Cái hỗn hợp lòng đỏ lúc đầu ấy, bởi vì nó rất là ít lượng chất lỏng, thế nên nó sẽ khá là đặc. Chúng ta sẽ cần phải đánh bông và trộn đều cho đến khi nó loãng tan như thế này thì chúng ta mới có thể trộn tiếp được ở bước sau. Giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục trộn lòng trắng trứng với cả lòng đỏ theo một phương pháp gọi là phương pháp trộn phâu nha. Tức là chúng ta sẽ dùng một cái spatula, sau đó thì chúng ta sẽ hất từ dưới lên trên, hất nhẹ nhàng như thế này thì cái phần lòng trắng trứng của chúng ta nó có thể trộn đều mà không bị làm vỡ những cái bọt khí. Cái hỗn hợp mà chúng ta thu lại thì nhìn nó vẫn kiểu bông, xốp và mềm như thế này. Phương pháp trộn này thì rất là phổ biến khi mà chúng ta làm bánh bông lan và mình cũng đã giới thiệu khá là nhiều rồi. Bây giờ thì mọi người đã nhớ thế vậy. Hôm nay thì mình muốn làm một cái bánh mà kiểu nó nguyên khối một chút đấy, thế nên mình sẽ dùng một cái khuôn tròn, cái này thì khoảng đường kính 16 cm. Sau khi mà mình đổ hỗn hợp vô xong thì mình sẽ đập nó vô một vài lần để mà cho những cái bọt khí to ấy nó bị vỡ ra và bọc nó thêm một lớp giấy bạc ở trên. Khi mà nước trong nồi vừa sôi thì mình sẽ bắt đầu cho cái sừng hấp lên bánh vào và ngay lập tức hạ lửa cho đến khi lửa chúng ta thấp nhất. Cái hơi nước trong nồi lúc nào cũng chỉ kiểu hơi lăn tăn một chút thôi và mình sẽ hấp nó trong vòng 35 phút. Sau 35 phút thì mọi người có thể mở ra và kiểm tra xem bánh đã chín chưa bằng cách đâm một cái tăm vô như thế này. Mà chắc chắn là bánh đã chín thì mình sẽ lấy cái nồi này ra khỏi. Và sau đó khi mà bánh vừa mới chín xong ấy thì mọi người hãy thả bánh rơi từ khoảng 30-50 cm rơi xuống một vài lần như thế này. Cái bước này thì sẽ giúp cho cái hơi nước ấy nó thoát ra ngay lập tức và không làm bánh của chúng ta bị xẹp ấy. Và đây là cốt bánh của ngày hôm nay của chúng ta, kiểu nó không nở cao quá đâu cơ mà thành bánh thì sẽ rất là chắc chắn để mà chúng ta có thể cho hết cả kem lên á. Giờ thì chúng ta sẽ làm kem custard vị trà ô long nào, và cái kem này sẽ là một cái kem siêu tuyệt vời cho những con nghiện trà sữa luôn ấy. Nếu như mọi người không có kem tươi thì mọi người có thể thay thế bằng sữa tươi với cả liều lượng tương tự cũng được nha. Vì sữa tươi thì không nên đun nóng, thế nên mình sẽ chỉ đun hỗn hợp này cho đến khi nó bắt đầu bốc khói và sau đó thì mình sẽ ủ trà trong tầm khoảng 15 phút. Sau 15 phút thì mình sẽ lấy cái hỗn hợp này ra và sau đó thì vắt cái túi trà nha. Rất là nhiều sữa và tinh chất trà ở trong đó đó. Khi mà sữa đã trộn với trà thành trà sữa thì mình sẽ tiếp tục đun cái hỗn hợp này ở lửa thấp nhất. Và trong thời gian đó thì mình sẽ đánh bông cái phần lòng đỏ trứng này, đánh qua một chút thôi, và sau đó thì mình sẽ cho phần đường vô và tiếp tục đánh trộn cái hỗn hợp này cho đến khi mà nó bắt đầu chuyển sang được một cái màu vàng nhạt hơn như thế này là được nha. Khi mà đã đánh bông trứng thành công thì mình sẽ tiếp tục cho thêm một chút bột ngô vô và trộn đều hỗn hợp. Cái bếp thì chúng ta đang đun sữa và khi mà sữa bắt đầu bốc hơi khói như lúc nãy thì chúng ta sẽ lấy nó ra, đổ 1/4 cái hỗn hợp này vô cái hỗn hợp trứng và trộn đều cho đến khi mà tất cả mọi thứ nó hòa tan và hòa quyện như thế này là được. Giờ thì mình sẽ đổ hỗn hợp trứng vô lại cái nồi lúc đầu và mọi người nhớ là phải vừa khuấy vừa mới đổ nha, để tránh cho trứng của chúng ta bị chín thì nó sẽ bị lợn cợn á. Sau khi mà đổ hỗn hợp trứng vô thì cái hỗn hợp của chúng ta sẽ bắt đầu đặc lại như thế này, và khi mà mọi người thấy nó bắt đầu xuất hiện vân như thế này và đặc lại ấy, thì hãy bắc nó ra khỏi bếp ngay lập tức và sau đó thì cho một thìa bơ vô. Rồi thì chúng ta sẽ để nó trong tủ mát trong tầm khoảng 30 phút cho đến khi nó nguội hoàn toàn nha. Đây là cốt bánh của mình sau khi mà đã nguội. Mình sẽ dùng một cái cốc và sau đó thì nhẹ nhàng tách cái phần bánh này ra khỏi cái phần bánh chính. Cái bước này thì sẽ giúp cho chúng ta thì đỡ để phun kem vào bên trong, cũng như là để một chút trân châu vào bên trong ấy, thì khi mà chúng ta ăn thì sẽ được nhiều nhân hơn, nó sẽ ngon hơn á. Phần kem sau khi mà đã nguội thì mình sẽ cho nó vô một cái túi bắt kem và sau đó thì phun nó như thế này thì mọi thứ sẽ dễ dàng thao tác hơn đấy. Và cuối cùng thì chúng ta cứ tiếp tục phủ phần bánh với tất cả kem thôi. Cái lớp kem này thì mọi người hãy để sao cho nó có một cái kết cấu kiểu nó lỏng lỏng chảy chảy như thế này thì nhìn nó sẽ ngon hơn đó. Mình sẽ phun thêm một chút kem ở tất cả các phần rìa bánh ấy để mà tạo cảm giác là cái kem này đang chảy xuống, nhìn nó sẽ đẹp hơn. Và sau khi mà chúng ta đã phun bao phủ hết tất cả mặt bánh thì hãy dùng một cái thìa và sau đó thì chà láng ấy cho cái phần kem này nhìn nó mịn hơn một chút. Phần kem của mình lúc này thì đang hơi bị lợn cợn một chút ấy. Đây là tác hại của việc hôm nay khi mà mình cho cái phần custard nguội, mình không bọc cái màng thực phẩm sát vô cái phần mặt kem ấy thì nó sẽ tạo ra một cái màng, và khi mình trộn lên thì nó sẽ bị lợn cợn như thế này. Tất nhiên là nó không ảnh hưởng gì đến hương vị rồi, cơ mà kiểu về bề ngoài ấy thì nó sẽ bị nhìn hơi lợn cợn một chút thôi, không sao đâu nha.
Wow, và như thế là bánh của chúng ta đã hoàn thành từ này. Nhìn xinh phết nhở, kiểu nhìn cái chân trâu đường đen ấy, kiểu nó kiểu chảy dù nó là đường nâu đi chăng nữa cơ mà. Về hương vị của cái bánh này thì không còn một cái gì để bàn cãi nữa, trời ơi. Cái vị chả ô long ấy thơm xuất sắc luôn, và cái kem custard ấy nó là một cái kem cho những cái con nghiện trà sữa, nhất là trà sữa Phúc Long như mình luôn. Cái chân trâu hôm nay của chúng ta thì cũng dai dai dẻo dẻo ấy, thế nên khi mà ăn thì nó cũng thêm một chút kiểu hương vị và tầng lớp ấy, ăn cũng khá là vui luôn. Phần cốt bánh thì sau khi mà ngấm với kem ấy thì nó cũng mềm ra một chút, thế nên mọi người không phải lo lắng quá đâu nha. Cảm ơn mọi người vì đã xem tiếp tận đây. Nếu như mọi người thấy thích video này hãy like và đăng ký kênh.